Trôi mất mấy cái nhà ở đây rồi cơ mà. Thoát chết đâu, một tí nữa chết rồi đấy. Nó vỡ cái đập đây này. Vỡ đập à? Đây là vỡ đập à? Tí nữa thì chết. Rồi bắt luôn rồi. Bây giờ mấy cái phà đi hết này. Câu kìa. Câu kìa đi. Xong hết rồi. Luôn thằng kia là mất chân rồi. Cầu lay này. Cầu lay đi nữa này. Cái con lu này kéo ra đi. Không phải gì đâu kìa. Giờ thể thắng rồi. Về nước kinh nhờ. Trôi cầu đấy. Đây. Cầu lát này mà bất đắp cả, rất là nguyên nữa này. Không phải nhìn trồi đâu. Anh thấy rất đắp kìa, anh thấy thế nào? Bác ơi, thấy thế nào? Tạo ở ngoài nào hết nhá. Đây, đắp cái này. Ba cái nhà này trôi hết thành vẫn còn nguyên đấy. Tối qua nhỉ? Cả cái khóm này máy của mình đi hết. Rồi từ chỗ đi kìa.
trôi mất 3 cái nhà đây. Bậy luôn à? Ba bốn nhà đây trôi sạch luôn mà.